chị Dung vừa rồi. Thật sự là Chúa ban cho chị được cái sắc đẹp, ban luôn cho chị là một cái dòng ca quá là ngọt ngào, quá là tuyệt vời. Rất cảm ơn chị rất là nhiều. Chúc chị luôn thật nhiều sức khỏe, luôn thật hạnh phúc.